Chào mừng quý vị và các bạn quay lại với tình hình thời sự mới nhất trên kênh của Phú Ông Tin Tức. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về tình hình trong nước và quốc tế. Bây giờ chúng ta cùng điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Bà Mạnh Vãn Châu lên máy bay về Trung Quốc. Bà Mạnh Vãn Châu lần đầu được tháo máy theo dõi ở chân sau 3 năm. Sau đây là nội dung chi tiết. Bà Mạnh Vãn Châu lên máy bay về Trung Quốc. Bà Mạnh Vãn Châu đã lên một chuyến bay của hãng hàng không Air China từ Vancouver về Trung Quốc. Giám đốc tài chính tập đoàn Huomi Mạnh Vãn Châu đã lên máy bay rời Vancouver về Trung Quốc. South China Morning Post ngày 25 tháng 9 đưa tin. Bà Mạnh rời Canada sau khi đạt được một thỏa thuận với các công tố viên New York. Theo đó, bà Mạnh thừa nhận một số tội danh, đổi lại bà sẽ không bị dẫn độ về Mỹ. Mạnh Vãn Châu được tự do rời Canada. Bộ Tư pháp Canada cho biết trong một thông báo sau khi phiên xét xử bà Mạnh hôm 24 tháng 9 kết thúc. Khoảng 2 giờ sau đó, bà Mạnh lên chuyến bay Air China 777 cất cánh từ sân bay quốc tế Vancouver lúc 16 giờ 30 phút, giờ địa phương. Phó công tố viên liên bang Mỹ David Kessler cho biết thỏa thuận giữa hai bên sẽ chấm dứt vào tháng 12 năm 2022. Nếu cho tới thời điểm ấy bà Mạnh không có thêm hành vi phạm pháp, các cáo trạng sẽ được hủy bỏ. Theo Wall Street Journal, bà Mạnh được cho là sẽ chỉ nhận tội với một số cáo buộc ít nghiêm trọng, trong khi đó, cáo buộc chính nhằm vào bà sẽ bị hủy. Chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump cáo buộc bà Mạnh lừa đảo ngân hàng HSBC khi gây hiểu lầm về các giao dịch của Huomi tại Iran, khiến ngân hàng này vi phạm lệnh trừng phạt của Mỹ đối với Iran. Bộ Tư pháp Mỹ từng cố thúc đẩy để dẫn độ bà Mạnh sang Mỹ. Mức án mà bà có thể đối mặt tới 30 năm tù giam. Bắc Kinh lên án vụ việc hoàn toàn mang động cơ chính trị. Khi thỏa thuận nhận tội của bà Mạnh được tòa án ở New York chấp thuận, nó không chỉ giải quyết mâu thuẫn giữa Mỹ và Trung Quốc, mà có thể tạo điều kiện cho hai công dân Canada được trả tự do. Họ là doanh nhân Michael Stever và nhà cựu ngoại giao Michael Kovrig, theo Reuters. Trong chuyến thăm Trung Quốc vào tháng 7 của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong từng kiên quyết yêu cầu Mỹ hủy vụ dẫn độ đối với bà Mạnh. Bà Mạnh Vãn Châu lên máy bay về Trung Quốc. Bà Mạnh Vãn Châu đã lên một chuyến bay của hãng hàng không Air China từ Vancouver về Trung Quốc. Giám đốc tài chính tập đoàn Huomi Mạnh Vãn Châu đã lên máy bay rời Vancouver về Trung Quốc. South China Morning Post ngày 25 tháng 9 đưa tin. Bà Mạnh rời Canada sau khi đạt được một thỏa thuận với các công tố viên New York. Theo đó, bà Mạnh thừa nhận một số tội danh, đổi lại bà sẽ không bị dẫn độ về Mỹ. Mạnh Vãn Châu được tự do rời Canada. Bộ Tư pháp Canada cho biết trong một thông báo sau khi phiên xét xử bà Mạnh hôm 24 tháng 9 kết thúc. Khoảng 2 giờ sau đó, bà Mạnh lên chuyến bay Air China 777 cất cánh từ sân bay quốc tế Vancouver lúc 16 giờ 30 phút, giờ địa phương. Phó công tố viên liên bang Mỹ David Kessler cho biết thỏa thuận giữa hai bên sẽ chấm dứt vào tháng 12 năm 2022. Nếu cho tới thời điểm ấy bà Mạnh không có thêm hành vi phạm pháp, các cáo trạng sẽ được hủy bỏ. Theo Wall Street Journal, bà Mạnh được cho là sẽ chỉ nhận tội với một số cáo buộc ít nghiêm trọng, trong khi đó, cáo buộc chính nhằm vào bà sẽ bị hủy. Chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump cáo buộc bà Mạnh lừa đảo ngân hàng HSBC khi gây hiểu lầm về các giao dịch của Huomi tại Iran, khiến ngân hàng này vi phạm lệnh trừng phạt của Mỹ đối với Iran. Bộ Tư pháp Mỹ từng cố thúc đẩy để dẫn độ bà Mạnh sang Mỹ. Mức án mà bà có thể đối mặt tới 30 năm tù giam. Bắc Kinh lên án vụ việc hoàn toàn mang động cơ chính trị. Khi thỏa thuận nhận tội của bà Mạnh được tòa án ở New York chấp thuận, nó không chỉ giải quyết mâu thuẫn giữa Mỹ và Trung Quốc, mà có thể tạo điều kiện cho hai công dân Canada được trả tự do. Họ là doanh nhân Michael Stever và nhà cựu ngoại giao Michael Kovrig, theo Reuters. Trong chuyến thăm Trung Quốc vào tháng 7 của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong từng kiên quyết yêu cầu Mỹ hủy vụ dẫn độ đối với bà Mạnh. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự mới nhất trên kênh Phú Ông Tin Tức hôm nay. Các bạn đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về thời sự trong nước và quốc tế. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.